we ask God to mention on which man has ever embarked. One, two. Why some say the moon. Repair, copy. Copy that, control. I'm on it. Được vô đây, vô đây, vô đây. Đây nè, đây đây. Tới tầng khí quyển rồi đó thì ra khỏi Challenger rồi xách đồ ở mấy chiếc xách đó là nó có ba cái lên gặp tới đi với cái này đi vô đi rồi xong cái này lên đó là tách rời ra đó. Cái này là chiếc Apollo quên chiếc phóng cái chiếc này lên này á là cái này á như là chạm center để mà mấy ông còn cái này là cái module của cái Apollo là khác. We've looked at the stars with wonder and amazement, taking us in the future. But before we make exception of water, please keep conversation to a minute. Redstone rocket. It represents NASA's early organized Project Mercury, with the mission to investigate. Final reports coming. 20 seconds, all aspects. We are still 13, 12, 11, 4, 3. Apollo cái này là mỗi cái module này thứ nhất nha. Apollo 1 là cái model tầm khí quyển thuyền đi ra thứ 7 là coi như lên trên mặt trăng. First morning, the heat flow inside the moon. Check it out. Đây chúng ta ba phiền ra Apollo 16. Bật cái này đi.
entry. So we see the real space. Federal Pacific This is the arm. The ở ngoài kia đó cái chỗ bên cái chạy lên đi cho hết để hết đi